Kịch Cổ Trang xin chào quý vị. Sư huynh mau đi đi để ta cản hắn lại. Giao kim tàm tinh ra đây. Ta tha cho các người không chết. Ngươi đừng hòng. Bảo vật này là đệ tử Chính Dương Tông ta phát hiện trước, đương nhiên thuộc về Chính Dương Tông ta. Lẽ nào tu sĩ chúng ta làm việc còn phải tuân theo cái trước sau sao? Đệ tử Chính Dương Tông thả chết trong chiến đấu cũng tuyệt không lùi bước. Châu chấu đá xe, không biết sống chết. Vậy ta sẽ tiến các người lên đường. Tiểu tiểu trúc cơ cảnh, không biết chênh lệch một cảnh giới là bao. Kim đan cảnh ta diệt ngươi như giết chó. Phượng Thiên Nam, ta dù chết cũng phải kéo người xuống mồ chỉ bằng ngươi. Chính Dương bí pháp, Nhiên huyết ngự kiếm, nhất khí quán nhật nguyệt, Nhiên huyết ngự kiếm. Ngươi ra tay xong chắc chắn kinh mạch đứt đoạn, không chết cũng tàn. Nhân kiếm hợp nhất, huyền âm thần cương. Lăng Vân Thiên, ra đây cho ta. Thượng Tông Pháp Vương Giá Lâm, Chính Dương Tông dạng dỡ thêm. Bổn tọa đã sai người chuẩn bị ở hậu điện, Kim Trung Ngọc Hinh, Mỹ Tiểu Giai Hào. Mời Pháp chủ rời bước đến dự tiệc. Lăng Tông chủ có lòng rồi, nhưng lần này bổn vương đến Quý Tông chủ yếu là thay cho Đồ Nhi không nên thân này giải quyết một mối nhân quả. Vậy Diệp Phàm hiện đang ở đâu? Xin Pháp vương bớt nóng giận. Đã đến Chính Dương Tông, tự nhiên chúng ta phải chiêu đãi chu đáo. Chi bằng rời đến hậu điện, chúng ta ngồi xuống từ từ nói chuyện. Không cần đâu, người tu hành không tham ăn uống, không mê ngũ sắc âm thanh, các người không cần phí tâm. Đi gọi Diệp Phàm đến đây đi. Tuyên, Diệp Phàm lên điện. Bái kiến tông chủ. Bái kiến Linh Nguyệt Pháp Vương. Kinh mạch đứt hết, đan điền vỡ nát, quả nhiên đã là phế nhân. Vì ngươi đã thành một phế vật không thể tu hành, vậy hôn ước với tiểu thư nhà ta tự nhiên không còn giá trị nữa. Cô có ý gì? Ngươi cảm thấy bây giờ ngươi còn có thể cùng tiểu thư nhà ta ở cùng một đẳng cấp sao? Ngươi căn bản không xứng với tiểu thư nhà ta. Ta không xứng. Không sai. Thiên Tuyết, đây là ý của cô sao? Chuyện nhỏ này còn cần tiểu thư nhà ta ra mặt sao? Với địa vị hiện tại của tiểu thư nhà ta, dù là hưu ngươi cũng không cần đích thân ra tay. Hiện giờ đến Chính Dương Tông cũng là niệm tình cũ, cho ngươi đủ mặt mũi. Ngươi đừng có không biết điều, tự tìm khó chịu. Ta không biết điều. Thiên Tuyết, hôn ước giữa ta và cô có trời đất chứng giám, tang thư làm bằng. Nếu không phải mỗi năm ta đều đem phần lớn tài nguyên cho cô, sao cô có thể 10 năm đã vào kim đan cảnh? Lẽ nào cô thật sự là loại vô ơn bội nghĩa sao? Càn rỡ, dám cả gan nhục mạ tiểu thư nhà ta. Đủ rồi, ta từng dùng một ít tài nguyên của ngươi, nhưng nếu không dùng những thứ này, ta vẫn là cả Nam vực thiên chi kiêu nữ hàng đầu. Có lẽ trước đây ngươi là thanh niên tài tuấn nổi tiếng Nam vực, nhưng bây giờ ngươi kinh mạch đứt hết, đã trở thành người phàm. Chúng ta sớm không còn cùng đường. Ta chưa chắc không thể tán công tù lại, chưa chắc không thể trùng tố căn cơ. Đủ rồi, ta không muốn nghe ngươi nói những điều này nữa. Nếu ngươi đồng ý từ hôn, ta có thể cầu xin sư phụ ta cho ngươi một viên linh đan rượu dược, cho ngươi 100 năm tuổi thọ. An tâm làm người phàm đi. Lẽ nào cô cho rằng tình cảm có thể dùng linh dược tài nguyên tính toán sao? Ngươi cảm thấy còn chưa đủ sao? Ngươi có yêu cầu gì cứ nói, ta sẽ cố gắng hết sức đáp ứng ngươi. Cô không hiểu. Ta muốn không phải bồi thường, ta chỉ muốn biết cô vì sao biến thành bây giờ như vậy. Bạc tình bạc nghĩa, duy lợi là đồ. Ngươi căn bản không biết ta muốn cái gì. Ngươi căn bản không biết khoảng cách giữa chúng ta. Không cần nhiều lời, ngươi và ta đã sớm là mây bùn khác biệt. Cái gọi là thần long không ở cùng rắn, ta chỉ muốn tìm một người theo kịp bước chân ta đạo lữ. Ta có gì sai? Sao cô biết thương thế của ta không thể đảo ngược?
Lại sao biết ta theo không kịp bước chân cô? Cứ như vậy vứt bỏ lời thề non hẹn biển năm xưa. Ngươi đừng có tự rát vàng lên mặt mình. Ngươi thành phế vật đã là sự thật. Ngươi bây giờ bất quá là thấy tiểu thư nhà ta sắp sửa bay lên trời cao, không nỡ buông tay sao? Đồ vô dụng. Theo ta nói, tiểu thư nhà ta cùng với thiên tài số 1 của Huyền Thiên Tông Bắc Thần sư huynh mới là trai tài gái sắc, trời sinh một cặp. Còn ngươi dính vào ai cũng thấy ghê tởm. Tiểu Linh nói đúng. Chỉ tiếc hắn vĩnh viễn cũng sẽ không hiểu. Thiên Tuyết, không cần nói thêm với hắn nữa. Thực lực quyết định tầm nhìn. Viên đan này tên là Vạn Thọ Đan, được luyện chế từ tinh huyết huyền quy ngàn năm, có thể tái tạo xương cốt, kéo dài tuổi thọ 100 năm. Tuy rằng dùng cho tên phế vật người có chút lãng phí, nhưng cũng coi như là trả hết một phần nhân quả. Nhận lấy nó, nhanh chóng hủy bỏ hôn ước với Thiên Tuyết. Một viên thuốc liền muốn mua đất 10 mấy năm tình cảm của ta. Làm người đừng quá tham lam, muốn quá nhiều, cuối cùng chỉ có thể mất tất cả. Ta không cần bố thí của cô. Người có tư cách từ chối sao? Tín vật đã trả lại, tình duyên ngươi và ta đã đứt. Từ nay về sau đường ai nấy đi. Gặp lại đã là người dưng. Mộ Dung Thiên Tuyết, cô đừng hối hận. Hối hận chỉ bằng ngươi cũng xứng khiến tiểu thư nhà ta hối hận sao? Tiểu thư nhà ta và ngươi sau hủy bỏ hôn ước sẽ trở thành Huyền Thiên Thánh Nữ, tôn quý hơn vạn người. Còn ngươi bất quá là cả đời chật vật dãy dụa trên lằn danh sinh tử. 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây. Nhục nhã hôm nay, ngày sau ta nhất định đến Huyền Thiên Tông trả lại gấp 100 lần. Ngươi có biết ngươi đang nói gì không? Huyền Thiên Tông há là nơi phế vật như ngươi có thể tùy tiện phỉ báng, tìm chết. Đủ rồi Diệp Phàm, cuồng vọng không biết chừng mực, không thực tế, ách ngồi đáy giếng. Ta nói cho ngươi biết, ta hủy hôn với ngươi là quyết định đúng đắn nhất đời ta. Ta, Mộ Dung Thiên Tuyết, tuyệt đối sẽ không hối hận. Xử lý như vậy, Quý Tông có dị nghị gì không? Có lý có cứ. Rất tốt. Nhớ năm xưa, chính Dương Tông một môn 7 thiên tượng, sư đồ đều là bán thần, ngang dọc một đời, uy phong biết nhường nào. Thế mà giờ đây, chính Dương Tông to lớn này chỉ còn lại một tên bán bộ thiên tượng. Cứ tiếp tục thế này, nếu các người không phấn đấu, không quá 100 năm, chính Dương Tông chắc chắn bị Nam Vực Thất Tông loại trừ. Quá đáng lắm rồi. Ngàn năm trước, ma đạo xâm lăng, nếu không phải chính Dương Tông ta liều chết chiến đấu, nơi này đã sớm thành ma vực. Lấy đâu ra Nam Vực Thất Tông, nếu không phải năm đó tổn thất nặng nề. Truyền thừa Điêu Linh, làm sao để Huyền Thiên Tông các người ngông cuồng? Đại trưởng lão nói đúng, nhưng mà giới tu hành chính là như vậy. Tất cả đều dựa vào thực lực, kẻ mạnh làm vua. Bây giờ nói những điều này chỉ là tự dứt trò cười thôi. Tổng chủ nói đúng, kẻ yếu phải có cách sinh tồn của kẻ yếu, sinh tồn chi đạo, nếu không chính là tự tìm đường chết. Nghịch đồ to gan, dám ăn nói ngông cuồng với Pháp Vương. Người đâu? Đem Diệp Phàm giam vào thủy lao. Diệp Phàm hộ giá có công, trước đây cũng nhiều lần. Công là công, tội là tội. Nó dám cả gan cãi lại Linh Nguyệt Pháp Vương, chính là rước họa vào thân cho chính Dương Tông. Nếu không nghiêm trị, làm sao ăn nói với Huyền Thiên Tông? Diệp Phàm ăn nói vô trạng, cãi lại bề trên, đúng là có tội. Nhưng niệm tình hộ giáo có công, hôm nay chỉ đuổi khỏi sư môn, không xử phạt gì khác. Sau này tất cả đều không liên quan đến chính Dương Tông ta. Không thể nào xử phạt như vậy, nhân tâm ly tán hết. Các người muốn đuổi ta khỏi tông môn. Các người muốn đuổi ta khỏi tông môn. Ngươi một tên đan điền vỡ nát, kinh mạch hủy hoại, phế vật. Chính Dương Tông nuôi ngươi 7 ngày đã là nhân từ lắm rồi. Hơn nữa, chọc giận Thượng Tông. Loại người như ngươi chỉ biết rước họa vào thân cho tông môn. Chính Dương Tông nhất định
không thể giữ người lại. Ta 7 tuổi vào tông môn, lập vô số chiến công, còn vì tông môn mà trở thành phế nhân. Vậy mà giờ đây, người ngoài làm nhục ta, tông môn bỏ rơi ta. Tốt lắm. Ta, Diệp Phàm, từ hôm nay trở đi, với Chính Dương Tông, ân đoạn nghĩa tuyệt, không còn liên quan. Trương Khang, tông chủ, viên vạn thọ đan đó dùng cho Diệp Phàm thật sự là lãng phí của trời. Ta lệnh cho người khi Diệp Phàm xuống núi, chặn nó lại. Ta muốn dùng tinh huyết của nó luyện linh đan. Việc này xong, sẽ phong ngươi làm thân truyền đệ tử. Tạ tông chủ. Nhị trưởng lão, người cũng âm thầm đi theo, đảm bảo việc này sẽ không để lộ ra nửa lời. Linh Nguyệt, tiện nhân này, đợi ngày ma công ta đại thành, nhất định phải biến nàng thành lô đình, hành hạ ngày đêm. Ta tưởng là ai chứ? Đây chẳng phải thiên tài của tông môn, Diệp Phàm, Diệp sư huynh sao? Ngươi xem đầu óc ta này, ta quên mất. Ngươi vừa bị đuổi khỏi sư môn rồi mà. Một tên kinh mạch hủy hoại, phế vật, làm sao có tư cách trở thành đệ tử Chính Dương Tông ta? Tránh ra. Tìm chết. Quả nhiên là Kiêu, thiên tài mạnh nhất tông môn, trở thành phế vật rồi. Vẫn cứng đầu như vậy. Diệp Phàm là phế vật thì phải có giác ngộ của phế vật. Gặp người mạnh hơn mình, phải biết khiêm tốn. Hiểu chứ? Nói thật cho người biết, ta sắp trở thành thân truyền đệ tử của tông chủ. Bây giờ ngươi còn muốn làm ra vẻ cứng rắn trước mặt ta? Ngươi có tư cách đó sao? Bây giờ ngươi còn muốn làm ra vẻ cứng rắn trước mặt ta? Ngươi có tư cách đó sao? Lăng Vân Thiên vọng ân bội nghĩa, ỷ mạnh hiếp yếu, trở thành thân truyền đệ tử của loại người này, ngươi còn thấy là vinh dự sao? Thật không biết xấu hổ. Vô lễ. Tông chủ võ công cái thế, thực lực siêu quần, là cái loại phế vật như ngươi có thể ăn nói sỉ nhục sao? Diệp Phàm, ngươi bây giờ chỉ là một tên phế vật. Một tên phế vật còn không bằng phàm nhân. Hôm nay ta sẽ lấy tinh huyết của ngươi về phục mệnh. Không có thời gian dây dưa với ngươi ở đây. Ngày này năm sau chính là ngày giỗ của ngươi. Bí thuật chính dương, phong linh tà hồn, tâm ma làm dẫn, hút máu luyện hồn. Đây là đâu? Trước bị từ hôn, sau lại bị phản bội. Thú vị, thú vị. Ngươi cam chịu số phận chứ? Ta không cam chịu số phận. Nếu trời muốn hại ta, ta sẽ phá trời. Mệnh ta do ta. Nói hay lắm. Ta là Nhật Diệu Đại Đế, chủ nhân của Đông Phương Tinh Thần, người nắm giữ tất cả ngọn lửa. Lửa Huyền Ly Thiên Hỏa bị thất lạc. Khi giao chiến với người này, ta tặng cho ngươi, tặng thêm cho ngươi một quyền Thất Hỏa Xúc Thiên Kinh. Huyền Ly Thiên Hỏa này lại có thể dung hợp với thần hồn của ta. Đan điền bị vỡ trước đó cũng đã khôi phục. Kiếm đến. Diệp Phàm, ta sai rồi, ta sai rồi. Thất Hỏa Xúc Thiên Kinh của Nhiên bất phàm. Ngươi giết đệ tử Chính Dương Tông ta còn muốn đi sao? Chân không đại thủ ấn. Vạn Thọ đan tuy thần dị, nhưng cũng không thể nào khôi phục đan điền kinh mạch cho ngươi. Có phải vừa rồi trời giáng thần hỏa giúp ngươi khôi phục công lực? Hay là ngươi cũng tu luyện ma đạo tà pháp? Liên quan gì đến ngươi?
Thần họa trời giáng này, đáng lẽ phải là cơ duyên của ta. Chính Dương Tông này phải do ta chấn hưng. Thế gian này, phải do ta, Đạp Thiên, xưng đế. Tiểu tử, mau trả cơ duyên lại cho ta. Chân không, đại thủ ấn. Thằng hề. Kiếm phá thương khung. Dù là chính Dương Tông hay là Huyền Thiên Tông, sẽ có một ngày, ta, Diệp Phàm, sẽ đạp tất cả các ngươi, những môn phái danh môn chính phái dưới chân. Kính Hoa Thủy Nguyệt, Viên Quang Hồi. Thiên ngoại dị hỏa này lại hung mãnh bá đạo như vậy. Nếu bản tọa có thể luyện hóa nó, thì cần gì phải sợ Linh Nguyệt Tiện Nhân đó. Còn chính Dương Tông ta nhất định sẽ vượt qua Huyền Thiên Tông, trở thành Nam Vực, thậm chí trọng hồi thiên hạ đệ nhất tông môn. Diệp Phàm tên phản đồ này không chỉ lén luyện ma công, mà còn giết sư diệt tổ, tàn sát đệ tử chính Dương Tông ta, tội không thể tha. Truyền ta pháp lệnh, có cung cấp tung tích Diệp Phàm, thường linh thạch vạn miếng. Nếu có thể bắt sống, ban huyền cấp công pháp một bộ. Lĩnh pháp chỉ, Thất Hỏa Xích Thiên Quyết, thật bá đạo. Là kẻ nào mới có thể khiến một cao thủ không bạc lành truy đuổi thê thảm như vậy? Cô nương. Âm dương hợp hoàn tán, thật là thủ đoạn hèn hạ. Cô nương. Không được. Ta muốn giết người. Cô có nói lý lẽ không vậy? Hôm qua cô bị người ta truy sát còn chúng âm dương hợp hoàn tán, là ta cứu cô. Ngươi còn dám nói? Ta đương nhiên phải nói. Hôm qua, ta đã hết sức phản kháng rồi. Thế nhưng cô cứ nhào tới. Hơn nữa, là cô cưỡi ngựa ở trên. Tông môn cảnh báo. Mau mặc vào. Trường thúc, tông môn cảnh báo, tỷ nhân tạm thời ở chỗ ngươi, an trí ta đi một lát rồi về. Trong phạm vi 100 dặm, ta đều có thể cảm nhận được khí tức của ngươi. Ngươi đừng hòng chạy trốn. Thật không nói lý lẽ, rõ ràng tự mình cưỡng ép ta, còn trách ta. Tiểu huynh đệ, ngươi và Linh Nhi là quan hệ gì vậy? Tông chủ, tông môn gióng chuông, không biết vì chuyện gì, có nội gián, phá vỡ hộ tông trận pháp, trộm bí tịch. May mà được cậu sư huynh kịp thời phát hiện, nhất cử đánh tan. Sư muội, an hồn linh trà năm nay đã hái xong rồi. Quay lại, ta tặng cho muội một ít. Đa tạ hảo ý của sư huynh, nhưng vô công bất thụ lộc. Linh Nhi nhận thì hổ thẹn. Sư muội, chúng ta là đồng môn, lại cần gì phải khách sáo như vậy? Tông chủ, nếu đã vô sự, vậy Linh Nhi xin cáo lui trước. Chờ đã, ngươi đi một chuyến tới Dược Vương Phòng, giúp ta luyện một lò Long Hổ Kim Đan. Vâng. Chúng ta không có quan hệ gì cả. Không thể nào. Ngươi lừa ta không được đâu. Chúng ta không có quan hệ gì cả. Không thể nào. Ngươi lừa ta không được đâu. Ta cũng coi như nhìn con bé đó lớn lên. Ngươi chính là nam tử duy nhất nó mang về tông môn. Tiểu tử, đừng thấy Linh Nhi ngày thường tính tình ngang ngược, kỳ thực nó cũng là bị ép bất đắc dĩ. Vào năm nó 10 tuổi,
song thân phụng mệnh đến Tây Vực. Kết quả, đi không trở lại. Đáng thương nó tuổi còn nhỏ. Nếu không cứng rắn một chút, thì trong giới tu hành sẽ bị ức hiếp. Nói cũng đúng. Lão già, linh dược viên này là của ngươi, là của ta, không biết thượng tu có gì phân phó. Từ hôm nay trở đi, thuộc về Thần Hồn Phong. Dược viên này là tổ nghiệp nhà họ Trương ta. Không bán. Các ngươi bây giờ cầm vài khối toái linh thạch, liền muốn mua nó. Quả thực là nằm mơ giữa ban ngày. Lão già, đừng không biết điều. Lão già, đừng không biết điều. Các người rốt cuộc muốn làm gì? Chẳng lẽ muốn cướp đoạt sao? Nhà họ Trương chúng ta không có cao cấp tu sĩ, nhưng ở Long Tượng Tông đã cư ngụ mấy trăm năm, biết không ít tu sĩ cấp cao. Ta cảnh cáo các người, ở đây không phải nơi các ngươi làm càn. Lão già đáng chết, nói nhảm nhiều thế. Ta nói cho người biết, ta là phụng mệnh của Cầu Phong chủ đến mua vườn thuốc. Ngươi còn dám kháng mệnh sao? Cậu Bình Khê, không sai. Ta còn có thể cầu xin thần tôn. Đến lúc đó, cho ngươi một chức vị dựa nhà xí. Thế nào? Các ngươi đừng hòng. Lão già, cầm linh thạch cút ngay. Nếu không, năm sau ngày này chính là ngày giỗ của ngươi. Thật là không coi ai ra gì. Ta nhất định sẽ đến giám sát viện kiện các ngươi. Ta thấy ngươi là không thấy quan tài không rơi lệ. Trương thúc, ông đi trước đi. Ông yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không để vườn linh dược rơi vào tay kẻ xấu. Tiểu huynh đệ, cậu cẩn thận, ta sẽ gọi Linh Nhi trở về giúp cậu. Ngươi là ai? Dám quản chuyện của Thần Hồn Phong ta? Chỉ vài tên xấu xí các ngươi cũng dám đến cướp đoạt. Chỉ vài tên xấu xí các ngươi cũng dám đến cướp đoạt. Tên nhóc ngươi chờ đó, hôm nay ngươi chết chắc. Sư huynh, tuyệt đối không thể tha cho tên nhóc này. Long Tượng Tông ta trên dưới 10 vạn đệ tử, chưa có ai dám kháng lệnh ta. Nhóc con, hôm nay ta sẽ chặt một cánh tay của ngươi, cho ngươi một bài học. Long Tượng Tông ta ngàn dặm, ngươi đỡ được một chiêu của ta không đủ một bàn tay. Nói, ngươi rốt cuộc là ai, liên quan gì đến ngươi? Long Tượng Tông ta vừa bị ngoại địch xâm nhập, ngươi lại xuất hiện ở đây một cách khó hiểu. Ta nghi ngờ, ngươi và hôm nay chuyện tàng kinh các bị trộm có liên quan. Vi phòng thật lớn. Trước tiên là cướp vườn thuốc, cố ý làm người bị thương, bây giờ lại đảo lộn trắng đen, xáo trộn đúng sai, đều nói Thần Hồn Phong các ngươi ngang ngược. Hôm nay gặp mặt, đồn đúng như lời. Tổ gan, Long Tượng Tông ta cũng là loại kiến hôi như ngươi có thể bôi nhọ sao? Tồi tệ. Chờ ta phế bỏ toàn bộ tu vi của ngươi, đến lúc đó ra cho thần tôn của chúng ta, để ngài thi triển đại pháp siêu hồn, tất cả sẽ rõ ràng. Quả nhiên là trên không ngay ngắn dưới cong queo. Mọi người đều nói Cầu Bình Khê âm hiểm độc ác, dạy ra đệ tử đều là những tên vô lại. Người phỉ báng ta còn có đường sống, nhưng sư tôn ta ở Nam Vực tung hoành trăm năm, thực lực phi phàm. Long Tượng Tông ta càng là với Huyền Thiên Tông cùng là tông môn đứng đầu Nam Vực. Người dám bất kính với sư tôn ta, Nam Vực này sợ là không ai dám bảo vệ ngươi. Cùng lên, giết hắn cho ta. Cùng lên, giết hắn cho ta. Dám giết đệ tử Thần Hồn Phong ta, Thái Âm Nhất Hồn Thủ. Kiếm đến. Nhân kiếm hợp nhất. Hồn đang vỡ. Ai đã giết đồ nhi của ta? May mà thiên hỏa này khiến cường độ thân thể ta tăng lên không ít. Nếu không vừa rồi nhân kiếm hợp nhất, kinh mạch lại bị tổn thương. Cùng đồ to gan, Thái Âm Nhất Hồn Thủ.
Nạp mạng đi, chấn hồn thất sát. Người này lai lịch bất minh, lại vô cớ giết thân truyền đệ tử Thần Hồn Phong. Người vì sao lại cứu hắn? Kém cỏi hơn người, giết thì giết thôi. Người thật sự muốn bảo vệ hắn. Rốt cuộc hắn là ai với ngươi? Chẳng lẽ là tên mặt trắng ngươi mới thu nhận? Trong mắt toàn là chuyện trai gái. Ngươi, ta lời nói nhảm với ngươi. Đây là đồ đệ mới nhập môn của ta, nhập môn chưa được 1 ngày, đã mang thương tích, đánh bại đồ đệ Thần Hồn Phong của ngươi. Ngươi không thấy mất mặt sao? Tiêu Linh Nhi, ngươi đừng có không biết điều. Ngươi thật sự nghĩ ta không dám đánh với ngươi? Tu sĩ chúng ta sợ gì đánh nhau? Tu sĩ chúng ta sợ gì đánh nhau? Đủ rồi. Chuyện này đều là người Thần Hồn Phong tự chuốc lấy, không trách được ai. Cậu Bình Khê, mau lùi đi, đừng dây dưa nữa. Chúng ta đi. Cô có biết lý lẽ không? Đã nói rồi, tối qua là cô cưỡng bức ta. Im miệng. Xem như ngươi liều mạng giữ vườn linh dược cho Trương Thúc, ta có thể tạm tha cho ngươi. Nhưng chuyện ngươi làm nhục ta, không thể bỏ qua như vậy. Vậy cô muốn thế nào? Ý trung nhân của ta, ít nhất không thể yếu hơn ta. 3 năm. Ta cho ngươi 3 năm. Nếu 3 năm sau, ngươi vẫn chưa đạt đến không mặc cảnh, thì hãy tự sát tạ tội. Nếu 3 năm sau, ngươi vẫn chưa đạt đến không mặc cảnh, thì hãy tự sát tạ tội. 3 năm, ta không phải vì Tiêu Linh Nhi cô, mà là để báo thù Chính Dương Tông, Huyền Thiên Tông. Vì vậy ta phải đạt đến không mặc cảnh. Đây là lệnh bài đệ tử Long Tượng Tông. Quyển bí tịch này là đại pháp căn bản của Long Tượng Tông ta, Bát Nhã Long Tượng Công. Mau luyện nó đi. Đánh nhau mà bị thương thế này, thân thể yếu đuối không giống đàn ông. Ta có phải đàn ông hay không, cô còn không rõ sao? Ngươi, cô muốn thế nào? Quy củ Long Tượng Tông, muốn đánh người thì phải học cách chịu đòn. Gân cốt đồng minh, như rồng đâm voi hống. Không tệ. Long Tượng Công của ngươi đã nhập môn rồi. Xem quyền. Tốt, có tiến bộ, khiến ta phải dùng 3 phần sức rồi. Lại nào. Cho người trị thương, hồi can thảo và ban lan hoa sắp hết rồi. Ta đến Dược Vương Phong mua thêm. Dược trưởng lão, ngươi tìm sư phụ ta có việc gì? Hồi can thảo này bán thế nào? 1 cân 1 linh thạch, cái này so với phường thị bên ngoài đắt hơn nhiều. Dược Vương Phong ta uy tín ngàn năm, sao có thể so với phường thị bên ngoài được? Thiên hỏa cảnh báo, đó là cái gì? Ta cũng không biết đây là cái gì. Nếu người muốn, vật này không phải kim loại cũng không phải gỗ, hơn nữa lại rất nặng. Là thứ lão phu nửa năm trước tại Thập Vạn Đại Sơn hái thuốc mà có được. Sao? Ngươi muốn à? Dược trưởng lão, ta mua ở chỗ ngài mỗi loại 100 cân. Hay là ngài coi vật này là quà tặng thêm, tặng cho đệ tử được không? Tuy lão phu không biết vật này rốt cuộc có tác dụng gì, nhưng cũng có thể đoán được vật này phi phàm. Làm gì? Ngươi muốn ta cho người không à? Tuy vật này kỳ lạ, nhưng ở chỗ ngài lại vô dụng. Nếu không thì ngài cũng sẽ không để tùy tiện trên thuốc này. Chi bằng tặng ta làm nhân tình. Linh Nhi thật là thu nhận được một đồ đệ tốt. Ngài quên ta. Ngài nhập môn, người đã dùng tuyển thương tạm thời giết chết đệ tử chân truyền Thần Hồn Phong, đỡ được một kích chí mạng của Cầu Bình Khê. Diệp Phàm à, Diệp Phàm, bây giờ ngươi là người nổi tiếng trong Long Tượng Tông rồi. Phong quang vô hạn,
Cũng may thôi. Vì thứ này, đối với ta cũng không có tác dụng gì, nên ta tặng cho ngươi. Coi như là lễ gặp mặt của trưởng bối dành cho hậu bối. Không không, nhưng mà lần này cương thảo và ban lan hoa phải trả linh thạch. Không vấn đề, đa tạ Dược trưởng lão. Cầm lấy. Địa chỉ trên bức tranh này chính là nơi năm xưa ta nhặt được vật này. Nếu vật này hữu dụng với ngươi, ngươi có thể đến đó thử vận may. Đa tạ Dược trưởng lão. Đây là vật gì? Ngay cả Dược lão cũng không nhìn ra. Thôi, vì là thiên hỏa cảnh báo, chắc chắn không phải vật phàm. Thiên hỏa luyện hình vẫn có thể tăng cường hỏa thế. Thu thị phản thính, ngưng thần tụ khí, khảm ly tụ hợp, nghịch phản tiên thiên. Huyền Thiên Tông và Chính Dương Tông, ta sẽ nhanh chóng quay lại. Linh khí giao hội, long hổ giao hợp, đã đột phá kim đan. Nhận thêm một quyền của ta. Tốt. Cổ Nhược Long Tượng Công tầng 1 đã tu luyện viên mãn, nội ngoại hợp lực, dù gặp kim đan kỳ hậu kỳ cũng có sức đánh một trận. Chủ yếu vẫn là cô dạy dỗ tốt. Hôm qua ta thấy linh lực của ngươi cách đột phá kim đan cảnh còn một chút khoảng cách. Hôm nay đi dược phòng, về sao lại đột phá rồi? Vừa rồi một quyền kia, linh lực ngưng thực, hùng hậu, không giống cưỡng ép đột phá. Có kỳ ngộ gì sao? Cô đang quan tâm ta sao? Có chút kỳ ngộ. Hôm nay ở dược phòng, thiên hỏa trong cơ thể cảnh báo, tìm được một dị bảo, có thể tăng cường uy lực thiên hỏa. Không ngờ Dược lão cũng có lúc nhìn nhầm. Vận khí của người tốt đấy. Nếu ta không đoán sai, đó là mảnh vỡ của phù tang cổ thụ, chứa bản nguyên thanh mộc, ngũ hành tương sinh tương khắc, đốt gỗ sinh lửa. Đối với dị hỏa của ngươi, quả thật có trợ lực rất lớn. Đúng vậy. Dược lão cho ta một tấm bản đồ, ta định đến đó tìm xem có phát hiện gì không. Theo bản đồ, hẳn là gần đây. Truyền thuyết phù tang cổ thụ sinh ra ở nơi giao giới hư thực, dễ lan khắp tam giới. Năm đó, tiên ma đại chiến, phù tang cổ thụ gãy đoạn. Chắc là mảnh vỡ rơi rải rác trong thập vạn đại sơn này. Chúng ta tìm ở đây, nhất định sẽ có thu hoạch. Được. Lần trước là do thiên hỏa dẫn đến, ta thử lại bằng thiên hỏa. Chờ đã. Nồng đậm sát ma chi khí. Ta đến đó xem thử. Được. Đi nhanh về nhanh. Không ổn. Kính hoa thủy nguyệt, viên quang hồi. Của là sát ma. Linh Nhi, cô không sao chứ? Ta không sao. Là sát ma gây loạn. Người thường nếu bị sát ma cắn xé, sẽ nhanh chóng biến thành một con sát ma khác. Người ở gần đây sợ rằng đều đã bị ma hóa rồi. Chúng ta nhất định phải tìm được nguồn lương thực. Tìm thế nào? Phá vọng linh nhãn. Ta tìm thấy rồi. Âm dương nghịch loạn, ma diễm phần thiên, u diễm tây lai. Quả nhiên bị chúng ta tìm thấy rồi.
Ma Linh thi triển pháp thuật này sợ rằng là không mệnh cảnh sơ kỳ rồi. Lát nữa ngươi chú ý an toàn, ta đi giải quyết hắn. Được, không vấn đề. Trông hơi quen mặt. Không ổn. Một tên đáng chết. Hôm nay sẽ khiến ngươi hồn phi phách tán. Ta muốn xem thử ngươi có bao nhiêu bản lĩnh. Diệp Phàm, đừng xung động. Ngươi không phải đối thủ của hắn. Ma Diễm Lưu Thiên. Sách hồn ma diễm sắp thành thục rồi. Nguyệt Ảnh Kiếm Vũ. Còn nhóc này, chỉ với thực lực không mệnh cảnh trung kỳ mà cũng dám đến cản trở kế hoạch của ta. Ngươi còn nhớ ta không? Ngươi vậy mà chưa chết. Ta tu luyện thiên ma bất diệt kim thân. Ta có thể mượn thân thể trọng sinh. Ta muốn cho ngươi sống không bằng chết. Ngươi không sao chứ? Không sao. Hình như là nhị trưởng lão của Chính Dương Tông. Đúng vậy. Ngày đó muốn cướp thiên hỏa của ta, bị ta trực tiếp đánh chết. Không ngờ hắn tu luyện ma công, mượn thân thể trọng sinh. Còn nhóc này cũng có chút kiến thức. Diệp Phàm, đợi ta nuốt thiên hỏa trong cơ thể ngươi, vạn người trên thế gian này cuối cùng sẽ phải cúi đầu xưng thần với ta. Thiên ma giải thể, chân linh bất diệt. Không ổn, hắn sắp luyện thành rồi. Diệp Phàm, ngươi mau đi đi, ta đến cản hắn. Về tông môn cầu cứu, hôm nay các ngươi ai cũng đừng hòng đi. Vậy mà là Xích Diễm Ma Linh. Trong mắt ta, các ngươi đều là sâu kiến. Thất hỏa suy thiên quyết. Giúp ta, thiêu huyết Việt giai. Diệp Phàm, ngươi làm vậy sẽ chết đấy. Không giết hắn, chúng ta đều phải chết. Nhanh lên. Long tượng chân quyết. Nói về chơi lửa, ta mới là chuyên gia. Hôm nay, ta muốn luyện hóa ngươi hoàn toàn. Trả thù cho chúng sinh đã chết. Cho dù ta có chết cũng phải chiếm lấy linh đài tử phủ của ngươi. Diệp Phàm, ngươi tỉnh lại đi. Ta nhất định sẽ đưa ngươi về. Dược lão, ông mau cứu Diệp Phàm đi. Hắn bị ác hồn ma diễm xâm nhập vào linh đài, thần hồn bị tổn thương. Chiếm cứ linh đài tử phủ cùng với thần hồn của Diệp Phàm quấn lấy nhau. Khó xử rồi. Dược lão, ta tin ông nhất định có biện pháp. Biện pháp không phải là không có. Muốn chữa khỏi cho Diệp Phàm, cần phải cửu chuyển hồi hồn đan làm dẫn, mới có thể đánh thức. Thần hồn bị ma diệm phong ấn. Vậy mau mở lò luyện đan. Muốn luyện chế đan này, cần phải có 9 loại thiên tài địa bảo, còn phải tế luyện. Hoàn toàn không kịp. Vậy phải làm sao đây? Theo ta biết, trong tay sư huynh Khắc Cẩu Bình Khê có một viên hỏa long tôn giả. Truyền lại cửu chuyển hồi hồn đan. Được, ta đi ngay đây. Nguyên linh phá vọng, long tượng trấn hồn. Vẫn không được. Xem ra đan dược vẫn không giúp ta đột phá được. Đáng ghét. Lần trước để Tiêu Linh Nhi, còn nhóc đó chạy thoát. Nếu không, có huyền linh pháp thể của nó làm đỉnh lô, ta đã sớm đột phá đến thiên tượng cảnh.
Sư muội Linh Nhi, hôm nay sao rảnh rỗi đến thần hồn phong của ta vậy? Cẩu sư huynh, ta muốn xin huynh một viên cửu chuyển hồi hồn đan. Chẳng lẽ sư muội bị tổn thương thần hồn? Mau để vi huynh xem thử. Không phải ta, là đệ tử của ta, Diệp Phàm. Thì ra là thằng nhãi danh đó à? Xin lỗi sư muội, ta ở đây không có cửu chuyển hồi hồn đan. Chỉ cần sư huynh chịu cho ta đan dược. Huynh muốn ta đáp ứng gì ta cũng bằng lòng. Sư muội, không phải ta không chịu đáp ứng muội, mà Diệp Phàm vừa mới nhập môn đã giết chết chân truyền đệ tử của thần hồn phong ta. Hắn không coi ta ra gì như vậy. Ta việc gì phải cứu hắn? Xin sư huynh thành toàn. Muốn cửu chuyển hồi hồn đan cũng không phải là không thể. Sư muội, những năm gần đây, tình ý của sư huynh đối với muội, muội hẳn là đều thấy rõ rồi chứ. Nếu chúng ta có thể trở thành người một nhà, vậy của ta chẳng phải là của muội sao? Xin sư huynh tự trọng. Trong lòng sư huynh cũng hiểu rõ, Linh Nhi một lòng hướng đạo, trong lòng tuyệt đối không có nửa điểm tư tình nam nữ. Xin sư huynh tự trọng. Trong lòng sư huynh cũng hiểu rõ, Linh Nhi một lòng hướng đạo, trong lòng tuyệt đối không có nửa điểm tư tình nam nữ. Nếu đã như vậy, sư muội mời về cho. Linh Nhi nguyện dùng bản mệnh linh bảo Nguyệt Ảnh Kiếm đổi lấy cửu chuyển hồi hồn đan. Sư muội, Nguyệt Ảnh Kiếm này, muội đã dùng tâm đầu tinh huyết bồi dưỡng mấy chục năm rồi, đã sớm tâm ý tương thông với muội. Muội xác định muốn dùng đó đổi cửu chuyển hồi hồn đan sao? Xin sư huynh thành toàn. Pháp ảnh tiềm tàng, phân thần xâm hồn. Tiêu Linh Nhi à, Tiêu Linh Nhi, đừng trách vi huynh không từ thủ đoạn. Đợi ta tìm một thời cơ, sẽ trả Nguyệt Ảnh Kiếm này lại cho ngươi. Đến lúc đó, thần hồn của ngươi sẽ bị ta khống chế. Ta xem ngươi làm sao trốn khỏi lòng bàn tay của ta. Ngươi tỉnh rồi. Cô không sao, thật sự quá tốt. May mà viên đan dược này có tác dụng. Thơm quá. Được voi đòi tiên. Nhẹ tay thôi, vết thương của ta còn chưa lành. Cửu chuyển hồi hồn đan này quả nhiên có kỳ hiệu. Không chỉ giúp ta hóa ách hồn ma diễm, còn cho ta có năng lực cảm nhận thần hồn của vạn vật. Tu vi càng trực tiếp, đột phá kim đan đỉnh phong. Lần sau gặp lại yêu ma quỷ quái, nhất định khiến chúng hồn phi phách tán. Kim đan đỉnh phong. Đúng. Cửu chuyển hồi hồn đan này gần như vết sạch, gia tài của vi sư rồi. Thiên Bảo hội liên hợp thất tông Nam vực tổ chức đại hội đồ thạch sắp bắt đầu rồi. Ngươi đi với ta một chuyến. Hy vọng đến lúc đó ngươi thật sự có khả năng cảm nhận thiên tài địa bảo, để vi sư ta cũng hồi máu. Cứ giao cho ta. Cô yên tâm, ta nhất định giúp lấy lại Nguyệt Ảnh Kiếm. Đợi ta đột phá không bình cảnh, nhất định phải khiến cậu Bình Khê đó trả lại công đạo. Nhất đào bần nhất đào phú, đạo bản tiến đại tiên phủ. Linh Nhi, cô cũng đến tham gia đại hội đổ thạch à? Hắn là ai? Hắn là đạo lữ của ta. Người này là Thạch Vọng, theo đuổi ta gần 10 năm. Nếu không phải Long Tước quan hệ tốt với Thiên Đao môn, ta đã sớm chém hắn rồi. Linh Nhi, dù cô có từ chối ta, cũng không đến mức tìm một thứ như vậy để sỉ nhục ta chứ. Thạch Vọng, ta khuyên ngươi nên nói chuyện khách khí một chút. Được, không nhắc đến hắn. Linh Nhi, có cần ta
Giúp cô chọn vài khối nguyên thạch không? Cô biết đấy, nhãn quan của ta rất tinh chuẩn độc đáo. Thật là ích ngồi đáy giếng, không biết trời cao đất rộng. Tiểu tử, ở đây có chỗ cho người xem bụng sao? Sao? Bị vạch trần rồi à? Giận quá hóa rồ. Nhóc con, nể mặt Linh Nhi, lần này ta không so đo với ngươi. Nếu ngươi còn dám ăn nói sảng bậy, đừng trách ta không khách khí. Nếu ngươi còn dám ăn nói sảng bậy, đừng trách ta không khách khí. Không giỏi còn không cho người ta nói. Nhóc con, ngươi muốn chết à? Không phục à? Có dám đánh cược không? Ngươi lại dám cùng ta đổ thạch. Ngươi xứng sao? Ngươi, nói cho hắn biết ta là ai. Ra mắt Thạch trưởng lão. Vị tiểu huynh đệ này, Thạch trưởng lão là quán quân. Đại hội đổ thạch 10 kỳ liên tiếp, người ta gọi là thần nhãn. Trên đời này không có nguyên thạch nào mà Thạch trưởng lão không nhìn thấu. Thiên Thạch Phường sang trọng nhất ở đây chính là sản nghiệp của Thạch trưởng lão. Thế nào nhóc con? Bây giờ biết ta là ai chưa? Ngươi còn dám đánh cược với ta không? Có gì không dám. Hôm nay sẽ cho ngươi thấy cái gì gọi là nhân ngoại hữu nhân, thiên ngoại hữu thiên. Cuồng vọng. Được, ta cược với ngươi. Cược gì? Cược khối nguyên thạch này có thể khai ra linh thạch tỷ không? Linh Nhi, cô chắc chắn cái tên cô tìm này thần trí bình thường chứ? Chẳng lẽ bị mất trí rồi? Thạch Vọng, ngươi muốn cược thì cược, không cược thì cút. Nói nhiều lời vô ích thế làm gì? Ván cược chắc thắng, tại sao ta không cược? Nếu ngươi thua thì quỳ xuống gọi ta 3 tiếng ông nội, sau đó cút khỏi Linh Nhi cho ta. Ta nhìn thấy ngươi là bực rồi. Nếu ngươi thua thì vĩnh viễn không được đến quấy rầy Linh Nhi nữa. Bớt nói nhảm đi, chúng ta đến phủ cắt đá xem thực lực thật sự. Được. Đặt cược thành công. Nếu có ai vi phạm, người thân cùng chu. Được rồi, cắt nhanh đi. Ta không thể chờ được nữa rồi, muốn xem thằng nhãi danh này xám xịt cút xéo rồi. Lão mở cửa sổ trời, chưa thấy gì khác lạ, còn cắt không? Nhãi danh, đừng dãy dội nữa. Chỉ với cục đá vỡ này nếu mà cắt ra được linh thạch tỷ, ta quỳ xuống gọi ngươi là ông nội cũng được. Tiên sinh chờ chút. Sao vậy, nhãi danh, sợ rồi à? Bên trong hắc thạch này chính là linh thạch tỷ. Cắt như vậy tốn thời gian quá. Chỉ cần đập vỡ lớp vỏ đá là được. Bên trong hắc thạch này chính là linh thạch tỷ. Cắt như vậy tốn thời gian quá. Chỉ cần đập vỡ lớp vỏ đá là được. Ta xem người có thể giả bộ đến khi nào. Linh thạch tỷ. Thật sự là linh thạch tỷ. Không thể nào. Ta không tin. Sao vậy? Vừa nãy là ai đang gào thét? Thua rồi thì quỳ xuống gọi ông nội. Ta Thạch Vọng, cả đời đánh cược đá vô số, chưa từng bại trận. Ngươi chỉ là may mắn thôi. Ta muốn cược với người ván nữa. Thạch Vọng, chấp nhận thua cuộc. Lớn tuổi như vậy rồi, sao lại không biết xấu hổ như vậy? Không sao, ván này coi như ta tặng ngươi. Còn muốn cược thế nào? Ngươi và ta ở phường thị này, mỗi người chọn một khối nguyên thạch. Khai ra, của ai có giá trị cao hơn thì người đó thắng. Nếu ngươi lại thua thì sao? Nếu ta thắng, thì xóa bỏ hết những gì đã cược trước đó. Linh thạch thì thuộc về ta. Nếu người thắng, thì ta không chỉ từ nay về sau không dây dưa với Tiểu Linh Nhi nữa. Thiên Thạch Phường của ta cũng sẽ tặng cho người. Vậy thì ta chơi với người một ván nữa, để ngươi thua tâm phục khẩu phục. Lấy khối này. Lần này chọn cái lớn. Muốn lấy số lượng để thắng à? Sao? Sợ rồi à? Bây giờ nhận thua vẫn còn kịp. Ông chủ, khối nguyên thạch này giá bao nhiêu? Cái này à? Chỉ cần 1000 khối linh thạch. Được, lấy nó. Vừa nãy ngươi chỉ là may mắn, ăn may thắng ta một ván. Lần này lộ rồi. Đây chỉ là một viên đá bình thường.
Nếu mà có thể khai ra một miếng linh thạch bằng móng tay, ta cũng coi như người thắng. Thạch Vọng, nói lời giữ lời. Nếu lần này ngươi lại thua, thì đừng xuất hiện trước mặt ta nữa. Quy tắc cực đá. Người khởi xướng cực mở trước. Chè thẳng ra. Bên trong là linh thạch tùy. Vỡ thì tính của ta. Nhãi danh. Ta xem lần này ngươi thắng ta thế nào. Nhãi danh. Ta xem lần này ngươi thắng ta thế nào. Ngươi có chắc không? Yên tâm, chờ xem kịch hay đi. Tiểu đạo hữu, muốn cắt thế nào? Tiên sinh, lần này để ta tự làm đi. Giả bộ làm dáng. Đây chẳng qua chỉ là một khối phế thạch. Chẳng lẽ ông trời còn chiếu cố ngươi lần thứ hai sao? Dựa vào vận may, không thắng được ta đâu. Hóa ra thằng nhãi danh nhà ngươi không chỉ mắt nhìn kém, mà ngay cả thực lực cũng tầm thường như vậy. Ngay cả một viên đá bình thường cũng không đập vỡ được. Thật là phế vật. Đây, đây là linh thạch tinh, linh thạch khoáng trong truyền thuyết, giao hợp với đất trời, hấp thụ âm dương nhị khí, còn có thể hóa tinh thành hình. Linh lực của linh thạch tinh này gấp ngàn lần linh thạch tủy. Có nó, cho dù ở dưới linh hư chúng ta cũng không cần lo lắng linh lực không đủ dùng nữa. Có nó, cho dù ở dưới thiên tượng cảnh chúng ta cũng không cần lo lắng linh lực không đủ dùng nữa. Linh thạch tinh. Lão hủ đã mấy trăm năm chưa từng thấy linh thạch tinh rồi. Hôm nay nhờ có tiểu hữu đây mà ta cũng mở mang tầm mắt. Tu hành vạn đạo, đạt giả vi tôn, đạo hữu xứng đáng, danh xưng thần nhãn. Lão tiên sinh quá khen rồi. Không biết linh thạch tinh này giá trị bao nhiêu? Linh thạch tinh là nơi tinh khí đất trời hội tụ, giá trị không thể ước lượng. Lão hủ cũng không dám đoán chắc. Thạch tiên sinh, không biết ngươi định thực hiện vụ cá cược thế nào đây? Một tiểu bối nhỏ nhoi mà dám ăn nói sắc sược với ta. Chết đi. Thạch Vọng, trưởng lão Thiên Đao Tông chỉ có chút khí lượng này thôi sao? Ngươi muốn đánh nhau, ta đánh với ngươi, cuồng đao đoạn lưu. Càn rỡ. Thạch Vọng, dám động thủ ở Thiên Bảo Hội do Liên hợp Thất Tông tổ chức đại hội đấu thạch. Thật là không biết sống chết. Thả ta ra. Là thằng nhãi này khiêu khích trước. Thiên Đao môn Thạch Vọng coi thường thiết luật của Thất Tông, ảnh hưởng nghiêm trọng, nên tước đoạt thân phận tù sĩ, vào hắc ngục phục dịch 10 năm để chuộc tội. Diệp tiểu hữu, cái thiên thạch phường này là của ngươi rồi. Ngươi có thể tiếp quản bất cứ lúc nào. Lão hủ xin cáo từ trước, đa tạ tiên sinh. Phát tài rồi, phát tài rồi. Vi sư phải đi mua sắm đây. Nô gia La Thiên, quản sự Thiên Bảo Hội, ra mắt Diệp công tử. Tối nay muốn mời Diệp công tử tham gia buổi đấu giá của chúng ta. Đã sớm nghe nói, buổi đấu giá là buổi đấu giá lớn nhất Nam Vực. Bên trong có vô số kỳ chân dị bảo, ngay cả công pháp đỉnh cấp nhất cũng từng xuất hiện. Được, chúng ta biết rồi. Linh thạch tinh mà công tử khai ra, giá trị không nhỏ. Nếu tin được nô gia thì chi bằng giao cho Thiên Bảo Hội chúng ta, đảm bảo sẽ bán được giá tốt cho công tử. Được, La tiên tử yên tâm, đến lúc đó chúng ta sẽ tự mang đến. Nô gia xin cáo lui trước. Tối nay cũng nghênh công tử giá lâm. Con nhìn, mắt sắp dán lên người ta rồi kìa. Người ta khách sáo như vậy cũng phải ứng phó một chút chứ. Cô biết mà, trong mắt ta chỉ có cô, không chứa nổi ai khác. Đợi đến khi người đạt đến không nghịch cảnh, rồi hãy nói những lời này với ta. Sư huynh, quả nhiên không sai như huynh dự đoán. Trong buổi đấu giá này, thật sự có tiên thiên tinh thần quả. Báu vật này, ta quyết phải có được. Mời công tử.
Tiểu Linh Nhi, huyền linh pháp thể của ngươi sắp thuộc về ta rồi. Cái Thiên Bảo Hội này dù sao cũng là một thế lực lớn, sao lại phát thiệp mời cho cả loại phế vật gì thế này? Không sợ mất đi đẳng cấp sao? Cô nương, ta và cô mới gặp lần đầu, sao lại ăn nói khó nghe như vậy? Sao? Ta nói sai sao? Đều là tu sĩ Nam vực, ngươi dựa vào đâu mà hơn ta một bậc? Đều là tu sĩ Nam vực. Ngươi nói câu này, thật không sợ người ta cười rụng răng sao? Thân phận của bọn ta cao quý như vậy, ở các tông các phái Nam vực, bất kể đến đâu, đều được người ta coi trọng. Đâu phải loại phế vật như ngươi có thể so sánh được. Sư muội à, loại người ở tầng lớp thấp này, sao có thể biết được sự rộng lớn của đất trời, sự huyền diệu của tu hành? Thỉnh thoảng dựa vào vận may thành công một lần, liền cho rằng có thể sánh vai với thiên kiêu. Đâu biết rằng, chỉ có thực lực mới là căn bản của tất cả. Giống như bây giờ, chỉ cần ta muốn, duỗi ra một ngón tay, là có thể bóp chết các ngươi như lũ kiến. Bóp chết. Chỉ cần ta muốn, duỗi ra một ngón tay, là có thể bóp chết các ngươi như lũ kiến. Bóp chết. Các ngươi một tên kim đan sơ kỳ, một tên kim đan hậu kỳ, chỉ có chút thực lực đó, cũng dám ở đây khoe khoang, ăn nói ngông cuồng. Một kẻ không thể tu luyện như ngươi, sao dám nói lời ngông cuồng như vậy? Không thể tu luyện. Rốt cuộc cô là ai? Ta là ai ư? Mở to mắt chó của ngươi cho rõ vào. Mộ Dung Thiên Tuyết. Thì ra ngươi chính là kẻ sau khi Diệp Phàm tu vi tàn phế, liền từ hôn vô liêm sỉ đó sao? Ngươi hiểu cái gì? Bản tiểu thư là vì tốt cho hắn. Loại người đan điền vỡ nát, kinh mạch đứt đoạn phế vật như hắn, cũng chỉ có loại như ngươi, thiền cận ngu ngốc, mới xứng với hắn. Cũng không biết là ai thiền cận, bỏ lỡ cơ duyên trời cho này. Hắn may mắn sống sót một lần, ngươi liền cho là ghê gớm lắm sao? Mắt nhìn của ngươi như cái mặt của ngươi vậy, nông cạn. Xem ra Huyền Thiên Tông thật sự sắp suy tàn rồi. Đều dạy ra những thứ gì vậy? Một kẻ chua ngoa đánh đá, một kẻ tự cao tự đại. Nhất định là không có người kế thừa rồi. Láo xược. Muốn chết, muốn ta chết, các người không có tư cách đó. Muốn ta chết, ngươi còn chưa có tư cách đó. Sư huynh, đừng nói nhảm với cô ta. Thiên ý kiếm quyết. Các vị khách quý, sao lại nóng này vậy? Ngươi là ai? Dám phá chuyện của ta? La quản sự. Sư muội ta lần đầu xuống núi, mong được chiếu cố nhiều hơn. Không sao. Thánh tử đại nhân, khách khí rồi. Tính tình của sư muội ngươi thật là thẳng thắn đáng yêu. Sư huynh, cô ta là cái thá gì mà dám phá chuyện của chúng ta? Huyền Thiên Tông ta sợ ai chứ? Huyền Thiên Tông đương nhiên không sợ ai cả. Nhưng cô ta là quản sự của Thiên Bảo Hội, chịu trách nhiệm cho buổi đấu giá này. Mọi thứ lấy tiên thiên tinh thần của làm trọng. Buổi đấu giá sắp bắt đầu rồi. Các vị khách quý, mau vào chỗ đi thôi. Được. Diệp Phàm, người cứ chờ đó. Bản tiểu thư tha cho ngươi một mạng. Chúng ta đợi sau khi buổi đấu giá kết thúc, tính sổ sau. Đến lúc đó, ngàn vạn lần đừng trốn sau lưng phụ nữ, làm một kẻ vô dụng. Đến lúc đó, ngàn vạn lần đừng trốn sau lưng phụ nữ, làm một kẻ vô dụng. Kim Trung Tam Hưởng, buổi đấu giá chính thức bắt đầu. Hy vọng đêm nay, mọi người có thể có được món đồ mình yêu thích. Tại buổi đấu giá, mọi người dùng linh thạch để nói chuyện. Nếu như có ai muốn cướp đoạt tại Thiên Bảo Hội của ta, đừng trách ta không khách khí. Tiếp theo, chúng ta xin mời ra món đấu giá đầu tiên của hôm nay. Vật này chính là bảo vật do thần nhãn Diệp Phàm khai ra, linh thạch tinh. Chẳng qua là gặp may mắn thôi. Còn thần nhãn, giá khởi điểm 1 triệu linh thạch. Mỗi lần tăng giá không được dưới 100.000. 2 triệu linh thạch, 3 triệu lần 1, 8 triệu, 10 triệu, 15 triệu linh thạch lần 3. Chúc mừng vị đạo hữu này đã có được linh thạch tinh. Tiếp theo là món bảo vật này.
Một trong 7 thanh tiên kiếm của Long Tượng Tông, Nguyệt Ảnh Kiếm. Một trong 7 thanh tiên kiếm của Long Tượng Tông, Nguyệt Ảnh Kiếm của cô, vì sao lại xuất hiện tại buổi đấu giá? Ta cũng không biết, có lẽ là cậu Bình Khê kia thiếu linh thạch rồi. Dù sao đi nữa, đây đều là cơ hội giúp cô lấy lại. Được. Linh Nhi, cục đã bày xong, chỉ chờ ngươi tự chui đầu vào lưới thôi. Thanh Nguyệt Ảnh Kiếm này là bản mệnh linh bảo của Tố Ý tiên tử Tiêu Linh Nhi, lai lịch rõ ràng. Mọi người có thể yên tâm đấu giá. Giá khởi điểm 5 triệu linh thạch. Bắt đầu. Tố Y tiên tử, sao lại đấu giá bản mệnh linh bảo lại dám ra tay chứ? Đúng vậy. Chúng ta vẫn là không nên ra tay thì hơn, đám nhát gan. Ta trả 700 vạn linh thạch. 1.000 vạn linh thạch. Diệp công tử ra giá 1.000 vạn. Còn ai trả giá không? Diệp Phàm, người có 1.000 vạn linh thạch trong túi không? Đừng để đến lúc không có tiền trả, thành trò cười cho thiên hạ. Thánh nữ, cô thật quý nhân hay quên? Linh thạch tinh của ta vừa bán được 1.500 vạn đấy. 1.000 vạn linh thạch lần 2. 1.100 vạn linh thạch. 1.200 vạn. 1.100 vạn linh thạch. 1.200 vạn. Diệp Phàm, ngươi. Sư muội, ưu tiên tiên thiên tinh thần quả. Thành giao. Chúc mừng Diệp công tử có được Nguyệt Ảnh Kiếm. Mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của ta. Bảo vật cuối cùng cũng là bảo vật áp trục, tiên thiên tinh thần quả. Kỳ bảo này chứa đựng hỗn độn bản nguyên. Dù ngươi tu luyện công pháp gì, đều có thể giúp ngươi từ kim đan tiến vào không minh. Chính là nó. Tiên thiên tinh thần thụ trong truyền thuyết, có thể hấp thụ lực lượng từ vực ngoại. Nếu luyện hóa nó, nhất định có thể giúp ngươi đạt tới không minh cảnh. Tin rằng không ít đạo hữu đều đến đây vì thứ này. Không nói nhiều nữa. Giá khởi điểm 1.000 vạn linh thạch. 5.000 vạn linh thạch. Còn ai trả giá không? Mong các vị đạo hữu nể mặt Huyền Thiên Tông ta. 5.000 vạn, quả nhiên là Huyền Thiên Tông. Thôi. 5.000 vạn lần 1. Sao vậy? Chỉ cần xưng danh Huyền Thiên Tông là dọa cho các người sợ chết khiếp rồi sao? Thật là chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng. Sao vậy? Xưng danh Huyền Thiên Tông đã dọa cho các người sợ chết khiếp rồi à? Thật là chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng. Phế vật người cũng dám sỉ nhục Huyền Thiên Tông. Diệp công tử có muốn trả giá không? Xin hỏi Lã quản sự. Thiên Thạch Phường của ta trị giá bao nhiêu linh thạch? Thiên Thạch Phường của Diệp Thần Nhán ít nhất cũng ước tính 1 ức. Nếu ngươi tin tưởng ta, có thể đổi ngay tại chỗ. Được. Thiên Thạch Phường này chính là của Thiên Bảo hội các ngươi. Ta trả 1 ức linh thạch. Ta còn 20 triệu linh thạch ở đây. Không cần. Cứ để tên phế vật này tạm thời giữ hộ chúng ta. Đợi phiên đấu giá kết thúc, ta sẽ tự mình đến lấy lại. Chúc mừng hai vị có được bảo vật quý giá nhất toàn trường, tiên thiên tinh thần quả. Diệp Phàm, bản thánh tử khuyên ngươi ngoan ngoãn giao ra đây. Nếu không, đừng trách bản thánh tử độc ác. Thánh tử đại nhân, ngươi tuy là thánh tử, nhưng nếu muốn ở địa bàn Thiên Bảo hội ta gây sự, thì đừng trách nô gia không khách khí. Chưa từng có ai dám chống đối ta. Thiên Bảo hội nhỏ bé của ngươi cũng dám nói chuyện với ta như vậy. Được lắm. Hôm nay ta sẽ xử lý cả Thiên Bảo hội các ngươi. Chạy mau. Hôm nay ta sẽ xử lý cả Thiên Bảo hội các ngươi. Đã người phá vỡ quy tắc, vậy thì đừng trách nô gia. Kiêu ngạo như vậy. Bảo vệ La quản sự, ta đi xử lý 2 người bọn chúng. Diệp Phàm, ta đợi người đã lâu. Thế nào? Bây giờ ai mới là phế vật? Diệp Phàm, thả sư huynh ta ra. Tên hỗn láo, dám sỉ nhục ta. Còn bản lĩnh gì? Cứ việc thi triển ra.
Xem ra, phải nghiêm túc rồi. Huyền Thiên Pháp Ấn, Ngũ Lôi Oanh Đỉnh, Long Tượng Kim Cang, Thất Hỏa Suy Thiên Quyết. Kiếm đến. Thất Hỏa Suy Thiên Quyết. Kiếm đến. Thất Sát Thần Lôi. Kiếm phá thương khung. Sư huynh. Diệp Phàm, chẳng lẽ kinh mạch của người đứt đoạn? Tất cả đều là giả sao? Mộ Dung Thiên Tuyết, ta không trở thành phế nhân, cô có phải rất thất vọng không? Ngươi, ta phải cảm ơn ngươi mới đúng, đã nhường thiên tài tốt như vậy cho ta. Ngươi bây giờ không xứng chết dưới tay ta. Huyền Thiên Tông, ta sớm muộn gì cũng sẽ đến. Đa tạ Diệp công tử, tiên tử Tô Y cứu mạng. Là tiên tử, ra bọn họ cho cô xử lý. Làm phiền các vị rồi. Diệp công tử khách sáo rồi. Thiên Bảo hội ta nể tình xưa, tự có chừng mực. Được. Vậy giang hồ tái kiến. Hậu hội hữu kỳ. Không ngờ thánh tử này, tu vi không ra sao, nhưng gia sản lại khá cách xù. Riêng linh thạch đã hơn 50 triệu. Hơn nữa, Thất Sát Thần Cương, quả thực là công pháp khó tìm. Kết hợp với Long Tượng Kim Thân của bổn tông, khi vượt cấp chiến đấu, sẽ càng thêm tự tin. Công pháp này tuy mạnh, nhưng tác dụng phụ cũng rất lớn. Không đến vạn bất đắc dĩ, tuyệt đối không được sử dụng. Ta lại thấy Huyền Quan Pháp Ấn hợp với người hơn. Dùng Pháp Ấn điều động linh khí của trời đất, kết hợp với thiên hỏa. Đợi ngươi đột phá, dù là không hạo đỉnh phong, cũng có thể nhất chiến. Cũng đúng, nhưng mà nói đi cũng phải nói lại. Thứ này mới là thu hoạch lớn nhất chuyến này. Có nó, không nghịch cảnh đối với ngươi, dễ như trở bàn tay. Ta sắp đạt được yêu cầu của cô rồi. Chúng ta, đêm đã khuya, đúng là thời điểm dùng tiên thiên tinh thần của tốt nhất. Chúng ta đến sân luyện tập, ta hộ pháp cho ngươi. Được. Thần phục. Thần phục ta. Cuối cùng cũng đột phá không nghịch cảnh rồi. Linh Nhi, ta đột phá rồi. Linh Nhi, trước đó nàng nói với ta, chỉ cần ta đạt tới không nghịch cảnh, nàng sẽ làm đạo lữ của ta. Còn tính không? Đâu có. Ta nói đạt tới rồi. Sẽ không giết người. Vậy không được. Người xưa phải giữ lời hứa. Đồng ý với ta được không? Ta là sư phụ của ngươi. Linh Nhi, ta muốn mãi mãi ở bên nàng. Là tông môn đang triệu tập chúng ta. Bái kiến tông chủ, miễn lễ. Mọi người, Diệp Phàm đã đến. Nói đi, các ngươi đến Long Tượng Tông ta, rốt cuộc là vì chuyện gì? Diệp Phàm, cuối cùng cũng tìm được ngươi. Ngươi tu luyện ma công, âm mưu tập kích đệ tử và nhị trưởng lão Chính Dương Tông ta. Tàn bạo bất nhân như vậy, trời đất khó dung. Còn không mau theo ta về Chính Dương Tông nhận tội chịu chết. Ta và Chính Dương Tông đã sớm ân đoạn nghĩa tuyệt. Là bọn họ định rút máu luyện thuốc ta, ra tay đánh lén trước. Ta giết bọn họ, có gì không được, có tội gì? Tông chủ, kẻ này ngông cuồng tự đại, sợ rằng bất lợi cho tình nghĩa thất tông chúng ta. Chuyện của Diệp Phàm và Chính Dương Tông, cậu sư huynh không rõ nội tình, tốt nhất đừng xen mồm vào, kẻo bị coi là kẻ tiểu nhân. Sư muội đừng nóng vội,
Sư huynh ta cũng chỉ nói sự thật thôi. Diệp Phàm này vừa đến Long Tượng Tông ta, đã gây ra nội đấu giữa hai phòng chúng ta. Bây giờ lại xảy ra chuyện này. Theo ta thấy, người này tâm tư thâm trầm, tâm ngoan thủ lạn. Người này tâm tư thâm trầm, tâm ngoan thủ lạn. Phần lớn là muốn mượn Long Tượng Tông ta để tránh họa. Chúng ta sao có thể vì một người như vậy mà phá hỏng mối quan hệ với chính Dương Tông? Diệp Phàm là người như thế nào, ta rõ nhất. Hắn tuyệt đối không có ý này. Cậu sư huynh đừng nên suy bụng ta ra bụng người, oan uổng người trong sạch. Linh Nhi tiên tử, đừng để bị kẻ này lừa gạt. Diệp Phàm khi ở chính Dương Tông ta cũng là tâm lang thủ lạn, âm hiểm vô sỉ. Nếu không cũng sẽ không bị trục xuất khỏi chính Dương Tông. Lý trưởng lão nói chí phải. Tông chủ, người này tâm ngoan thủ lạn, vong ân bội nghĩa, tuyệt đối không thể giữ lại ở Long Tượng Tông ta. Đây chính là nguồn gốc tai họa. Nhảm nhí, cậu Bình Khê, người nếu còn xuyên tạc sự thật thì đừng trách Nguyên Ảnh kiếm của ta vô đủ rồi. Tông chủ, lùi xuống. Ngươi còn chưa thấy đủ mất mặt sao? Dạ. Diệp Phàm, ngươi có gì muốn nói? Diệp Phàm, ngươi có gì muốn nói? Thưa tông chủ, ta, Diệp Phàm hành sự trời đất chứng giám, không thèm tranh luận với tiểu nhân. Chuyện này đúng sai ra sao? Ngươi tự biết rõ. Nếu ngươi không phục, ta nào sợ một trận chiến. Ngươi, cả nhị trưởng lão cũng bị Diệp Phàm giết chết. Sợ là ta cũng không phải đối thủ. Tông chủ, Diệp Phàm này thôi. Bản tông cho rằng Diệp Phàm nói có lý. Bất kể có ẩn tình gì hay không, nhưng việc hắn đánh giết trưởng lão và đệ tử chính Dương Tông xảy ra sau khi hắn rời khỏi chính Dương Tông, nên không tính là phản bội, chỉ là ân oán giang hồ thôi. Nhưng mà tu chân giới lấy thực lực làm trọng, không có chuyện chỉ cho người giết người khác mà người khác không được phản kháng. Vì vậy, chuyện này đến đây là kết thúc. Nếu chính Dương Tông các ngươi còn oán hận thì cứ để Lăng Vân Thiên đó đến tìm ta là được. Được, chúng ta đi thôi. Nam Cung Cảnh, người cũng thật có khí phách, nhưng có vài chuyện không dễ gì giải quyết được đâu. Lôi Đỉnh Pháp Vương đại giá quang lâm, không biết có chuyện gì vậy? Chính là người này đã giết đồ nhi của ta. Thưa tông chủ, chính là hắn, người đáng chết. Lôi Đỉnh Pháp Vương uy phong thật đấy, không phân biệt phải trái, đã ra tay với một hạ sát thủ. Chính là các ngươi tác phong của Huyền Thiên Tông sao? Diệp Phàm tập kích đồ đệ ta trước, bản tọa không ngay lập tức tiêu diệt hắn, chính là để mặt Long Tượng Tông các ngươi. Nam Cung Cảnh, ngươi đừng có không biết điều. Rõ ràng là đồ đệ Long Tham nổi lên quấy rối Thiên Bảo hội, cướp đoạt bảo vật, Diệp Phàm mới giết hắn. Ngươi nói bậy. Hôm đó tại buổi đấu giá, ngươi và Diệp Phàm này nhiều lần làm nhục Huyền Thiên Tông ta, sư huynh ta tức giận, nói lý vài câu, các ngươi liền ra tay với sư huynh ta. Kính xin tông chủ, làm chủ cho sư huynh ta, giết Diệp Phàm, báo thù cho ta và sư huynh. Mộ Dung Thiên Tuyết, lúc trước khi từ hôn, ta tưởng cô chỉ là kiêu ngạo, không ngờ bây giờ cô trở nên nham hiểm độc ác như vậy, nói hiêu nói vượn. Tông chủ, đệ tử nói từng câu đều là sự thật, xin hãy làm chủ cho sư huynh ta và ta. Nói bậy, nói hiêu nói vượn, ai mà chẳng nói được. Người có bằng chứng không? Hôm đó các người tập kích sư huynh ta trước, ta chỉ là nữ nhi yếu đuối, làm sao ta dám giữ bằng chứng? Người không có bằng chứng, ta có. Mọi chuyện xảy ra hôm đó đều được ta dùng thanh ảnh thạch ghi lại. Mọi người muốn cùng xem không? Được, thanh ảnh thạch không thể làm giả. Lôi Đỉnh Pháp Vương, cùng xem. Nếu ghi lại khác với lời hai người nói dù chỉ nửa phần thì không ai cứu được các người. Nếu ghi lại khác với lời hai người nói dù chỉ nửa phần thì không ai cứu được các người. Thanh ảnh lưu hình.
Diệp Phàm, bản thánh tử khuyên ngươi ngoan ngoãn giao ra. Nếu không, đừng trách bản thánh tử ra tay tàn nhẫn. Kiếm phá thương khung. Mộ Dung Thiên Tuyết, ngươi còn gì để nói? Đại đảm xúc sinh, đền mạng đổ nhi ta. Thần uy như ngục. Vô sỉ, Nguyệt Ảnh Kiếm Vũ. Chết đi Diệp Phàm. Linh Nhi sắp là vật trong túi của ta rồi. Phóng túng. Lôi Đình, ngươi làm đủ chưa? Ta để mặt ngươi 3 phần. Không phải sợ Huyền Thiên Tông ngươi. Ngươi nếu còn ngang ngược như vậy thì đừng trách ta không để tình nghĩa ngàn năm của hai tông. Ngươi nếu còn ngang ngược như vậy thì đừng trách ta không để tình nghĩa ngàn năm của hai tông. Nam Cung Cảnh, ngươi thật sự muốn vì rẻ hai lòng này mà đối địch với Huyền Thiên Tông ta sao? Vương chỉ biết Diệp Phàm hiện là đệ tử Long Tượng Tông ta. Nếu đã vậy thì không ai có thể trước mặt ta tiêu diệt hắn. Ngươi, Lôi Đình không được. Ngươi đây là ép bổn vương khai chiến với Long Tượng Tông. Lôi Đình, chuyện hôm nay mọi hậu quả ta một mình gánh chịu, đừng liên lụy đến Long Tượng Tông. Diệp Phàm, ngươi là đệ tử Long Tượng Tông ta, bổn tọa thân là tông chủ, sao có thể bỏ mặc ngươi? Thật sự muốn khai chiến? Chẳng lẽ Long Tượng Tông ta lại sợ Huyền Thiên Tông hắn sao? Một người làm một người chịu. Mối hận làm nhục ta hôm nay ta gánh vác hết. Các người có dám đợi ta 3 năm? 3 năm sau ta sẽ đích thân đến Huyền Thiên Tông cùng các ngươi giải quyết ân oán. Đến lúc đó ta sẽ đi cùng ngươi. 3 năm sau ta đợi ngươi ở Huyền Thiên Tông. Diệp Phàm, chỉ là phế vật như ngươi, đừng nói cho người 3 năm, cho dù là 30 năm cũng vẫn là phế vật. Chúng ta đi. Diệp Phàm, lại để ngươi chạy thoát một lần nữa, xem ra phải tự tay ta ra tay rồi. Giai nhân múa kiếm động tứ phương, tóc như sấm sét chấn cửu tiêu, mắt đen như biển sâu ngưng tụ ánh sáng trong. Linh Nhi, không ngờ muội đã đạt đến cảnh giới kiếm tâm thông minh. Của không hổ là huyền linh pháp thể, ngộ tính kinh người. Không cố gắng không được. 3 năm sau, muội vẫn sẽ cùng huynh đến Huyền Thiên Tông đòi lại công đạo. Linh Nhi, gặp được muội thật sự là vinh hạnh của huynh. Kiếp này, huynh chỉ nguyện sống chết có nhau với muội, không oán không hối. Muội cũng vậy. Tu luyện quan trọng, nhưng cảnh đẹp đêm nay cũng không nên phụ lòng. Ở bên ngoài sao? Nơi này là cấm địa trên đỉnh núi, sẽ không có ai đến quấy rầy đâu. Linh Nhi, sao vậy? Cậu Bình Khê, ngươi thật hèn hạ. Ngươi lại dám với ta triển thần hồn đại pháp, không ngờ lại tỉnh lại nhanh như vậy. Ngươi thật sự khiến ta bất ngờ liên tục. Súc sinh, dám khinh bạc ta, tìm chết, khống hồn định thân. Linh Nhi sư muội, đừng dãy dỗ nữa, ta đã thông qua Nguyệt Ảnh kiếm khống chế thần hồn của muội, muội cứ từ từ hưởng thụ đi. Đáng chết. Nói thật, tính cách của muội thật sự không được lòng người. Nhưng mà không sao cả, chỉ là muốn thông qua huyền linh pháp thể của muội đột phá thiên tượng cảnh giới. Linh Nhi sư muội, an phận làm lô đỉnh của ta đi.
Ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi và Diệp Phàm kia đã sớm làm chuyện cầu thả gì rồi. Bây giờ còn giả bộ trinh tiết liệt nữ gì nữa. Ngươi và Diệp Phàm kia đã sớm làm chuyện cầu thả gì rồi. Bây giờ còn giả bộ trinh tiết liệt nữ gì nữa. Bổn tọa cũng nói cho người biết, âm dương hợp hoan tán mà ngươi trúng lúc trước chính là do bổn tọa hạ. Nếu không phải Diệp Phàm kia đột nhiên xuất hiện phá hỏng chuyện tốt của bổn tọa, thì bổn tọa đã sớm trở thành thiên tượng cường giả rồi. Ngươi, kẻ vô sỉ, sao ngươi xứng làm thiên tượng cường giả? Rượu mời không uống lại uống rượu phạt. Cậu Bình Khê, ngươi đồ xúc sinh. Lão nương sớm muộn gì cũng giết ngươi. Đợi bổn tôn hành sự xong, ngươi sẽ cầu xin được làm lò luyện đan của bổn tôn đấy. Ngươi muốn chết? Xin lỗi, ta đến muộn. Để nàng chịu uất ức rồi. Nàng đi trước đi, ta thay nàng báo thù. Diệp Phàm, đi. Hôm nay dù thần Phật có đến cũng không cứu được ngươi, ta nói đấy. Chỉ bằng ngươi, ngươi chỉ là một tên phế vật không mịch cảnh, cũng dám đối đầu với ta. Ngươi chỉ là một tên phế vật không bần cảnh, cũng dám đối đầu với ta. Thật là không biết trời cao đất rộng. Vậy thì thử xem. Ngươi hết lần này đến lần khác phá hoại kế hoạch của bổn tôn, tội đáng buồn chết. U Mịch Đại Pháp, Nhiếp Hồn Tòa Thần. Cái gì? Diệp Phàm, bây giờ có phải cảm thấy linh hồn của mình rất đau đớn không? Sao có thể? Ngươi chỉ là không mịch cảnh sơ kỳ, sao có thể phá được U Mịch Đại Pháp của ta? Ta đã sớm luyện hóa ra thần thông trấn áp thần hồn. Mở to mắt chó của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Thất Hỏa Xuyên Thiên Thức thứ 2, Pháp Hữu Nguyên Linh. Ngươi mới chỉ là không mịch cảnh, sao có thể luyện thành thần thông này? Thế giới của thiên kiêu, ngươi không hiểu. Dù ta có chết, ta cũng phải khiến người sống trong đau khổ. Phân thần liệt hồn. Dược Trần, xem ra ván này ngươi thua rồi. Dược lão, mau cứu Linh Nhi. Linh Nhi làm sao vậy? Bị cầu Bình Khê an toán, bị mảnh vỡ thần hồn xâm nhập thức hải. Tên cậu Bình Khê đó, sau khi biến thành linh thể mảnh vỡ, xóa đi ký ức chỉ còn lại chấp niệm. Sau khi xâm nhập vào thức hải của Linh Nhi, nhanh chóng dung hợp với thần hồn của Linh Nhi, khiến Linh Nhi trở thành một người khác. Vậy phải làm sao? Hai người như nước với sữa. Với thực lực của ta, Dược lão, ngài nhất định có cách phải không? Xem ra chỉ còn một cách. Cách gì? Ta đi. Xuống Cửu U Tuyệt Uyên, mượn sức mạnh của Mịch Liên Địa Hỏa, tách rời thần hồn. Mượn sức mạnh của Mịch Liên Địa Hỏa, tách rời thần hồn. Tông chủ tuyệt đối không được. Cửu U Bân Điền đó không ai có thể luyện hóa. Người thường đến gần, ít nhất cũng bị thiêu đốt một nửa tu vi. Tu sĩ chúng ta tranh mạnh với trời, còn sợ nó hay sao? Tông chủ, Dược Trần, Diệp Phàm, hai người các ngươi hãy dùng công lực tạm thời áp chế sự dung hợp thần hồn của Linh Nhi, để ta đi gặp Cửu U Bân Liên. Tông chủ, tiếp tục vận công. Ta đã mượn được sức mạnh của Hạo Liên. Vâng.
Diệp Phàm, Linh Nhi, nàng tỉnh rồi. Cuối cùng cũng không uổng công. Tông chủ, bái kiến tông chủ. Thần hồn của ngươi còn có gì khác thường không? Cảm ơn tông chủ đã cứu mạng, Linh Nhi suốt đời không quên. Hiện tại thần hồn của Linh Nhi đã khôi phục, chỉ là không biết tu vi của tông chủ. Không sao. Hôm nay gọi các người đến đây chính là muốn nói với các người, sau khi bổn tọa điều dưỡng thêm vài ngày, sẽ bế quan tu luyện. Sau này Long Tượng Tông sẽ dựa vào các người. Tông chủ, ngài cũng biết, đệ tử vào Huyền Thiên Tông hẹn ước 3 năm. Nếu cứ ở lại Long Tượng Tông, sợ là khó đột phá, không thể đạt được tâm nguyện. Cùng lắm 3 năm sau, đợi bổn tọa tu vi khôi phục, sẽ cùng ngươi đến Huyền Thiên Tông. Đa tạ tông vương hảo ý, nhưng việc này vẫn phải để đệ tử tự mình giải quyết. Nếu không sợ là thành tâm ma, về sau tu đạo bất lợi. Của thực là vậy. Vậy, ngươi có dự định gì? Đệ tử tu vi thấp kém, định đến Thập Vạn Đại Sơn, tìm kiếm tất cả mảnh vỡ của phù tang cổ thụ, hấp thụ tiên thiên giáp mộc chi khí, tu luyện Thất Hỏa Xuyên Thiên Quyết, giúp ta đột phá đến thiên tượng cảnh giới. Vậy, Linh Nhi ngươi thì sao? Ta cùng Diệp Phàm đi, bảo vệ hắn. Như vậy rất tốt. Nhất định phải giúp Diệp Phàm sớm ngày đột phá thiên tượng cảnh, để Long Tượng Tông chúng ta phát dương quang đại. Vâng. Thiên địa dị tượng ở Nam vực chúng ta vẫn còn người độ kiếp bước vào thiên tượng cảnh. Không biết là vị Pháp Vương thiên tượng cảnh nào đến Huyền Thiên Tông ta. Có thể xưng danh hiệu được không? Cái gì? Lại là tên phế vật ngươi sao? 3 năm đã đến. Đệ tử Long Tượng Tông, Diệp Phàm đến như hẹn ước. Ngươi 3 lần 7 lượt khiêu chiến Huyền Thiên Tông ta. Nếu không phải năm đó tông chủ đại phát tử bi, tha cho ngươi một mạng, để ngươi sống thêm 3 năm. Chỉ bằng ngươi cũng có thể sống đến hôm nay sao? 3 năm trước, vì kinh mạch ta bị hủy, ngươi và Linh Nguyệt Pháp Vương đến Chính Dương Tông khi nhục ta đổ điều. Bây giờ ta đã thiên nhân hợp nhất, pháp thiên tượng địa. Huyền Thiên Tông trong mắt ta cũng chỉ đến thế mà thôi. Diệp Phàm mà Diệp Phàm, ngươi vẫn ngu muội như xưa. Cho dù bây giờ ngươi đột phá thiên tượng cảnh thì đã sao? Huyền Thiên Tông ta có 2 thiên tượng, bóp chết người cũng như bóp chết một con kiến vậy. Đệ tử Huyền Thiên Tông nghe lệnh, kết kiếm trận, bảo vệ sơn môn. Đệ tử Huyền Thiên Tông nghe lệnh, kết kiếm trận, bảo vệ sơn môn. Chẳng tiến bộ gì cả. Nhất khí quán nhật nguyệt. Mộ Dung Thiên Tuyết, ngươi còn gì để nói? Hai vị Pháp Vương, đừng khách sáo. Diệp Phàm, ngươi xông vào sơn môn, làm bị thương đệ tử ta, tội đáng buồn chết. Tên Diệp Phàm này đã đột phá thiên tượng cảnh rồi, gặp chuyện bối rối, sao có thể làm nên chuyện lớn? Cút vào nội điện. Vâng. Các đệ tử, theo ta vào nội điện. Không ngờ 3 năm trước, điện từ bi lại thực sự có chúa thành tựu. Lôi Đình, 3 năm trước, ngươi ỷ vào tu vi cao thâm, ở Long Tượng Tông ức hiếp người khác. Còn ngươi nữa, Linh Nguyệt, 3 năm trước, ngươi ở Chính Dương Tông nhục ta đổ điều. Các ngươi có từng nghĩ tới hôm nay không? Diệp Phàm, tuy người đã vượt qua thiên nhân hồng câu, bước vào thiên tượng cảnh giới, nhưng tâm trí vẫn như phàm nhân, nông cạn. Nếu ngươi cho rằng những lời năm đó là đang sỉ nhục ngươi, vậy cứ tiếp tục nghĩ như vậy đi.
Người tu hành không nghĩ về quá khứ, không sợ tương lai, mọi thứ dựa vào thực lực. Người tu hành không nghĩ về quá khứ, không sợ tương lai, mọi thứ dựa vào thực lực. Dù ngươi có oán hận đến đâu, thì đã sao? Tu vi không đủ, tất cả đều là tự chuốc lấy nhục. Nói nhảm với hắn làm gì nữa? Lôi Đình, đến chiến nào. Thần uy như ngục, kiếm phá thường loan. Người bất quá thiên tượng sơ kỳ, làm sao có thể đánh bại Lôi Đình sư huynh? Huyền Thiên Tông bất quá chỉ là ngoại cường trung can, chỉ là hư danh mà thôi. Người hỗn xược, Huyền Thiên Tông dưới sự lãnh đạo của các ngươi thì thế hiếp người, không biết liêm sỉ, còn có lý do gì để tồn tại? Linh Nguyệt Pháp Vương khởi động thủ, Diệp Phàm linh lực cổ quái, có thể thiêu đốt thần hồn, rất khó đối phó. Xem ra chỉ còn chiêu đó thôi. Huyền Thiên Trảm Linh, Lôi Đình động Cửu Thiên, Thái Hư hóa Linh Nguyệt. Đây chẳng lẽ là Huyền Thiên Trảm Linh kiếm? Ta đã nói, muốn thế gian này không ai dám uy áp ta nữa. Mặc kệ hắn là thiên tượng bán thần, ta đều tiếp nhận hết. Ta đã nói, muốn thế gian này không ai dám uy áp ta nữa. Mặc kệ hắn là thiên tượng bán thần, ta đều tiếp nhận hết. Vạn Long Quy Tông. Ta, Diệp Phàm, muốn trên đời này không còn Huyền Thiên Tông. Diệp Phàm, nể mặt ta, dừng tay đi. Nam vực Thất Tông dù sao cũng đồng khí liên trì, nếu người giết bọn họ, sợ rằng các tông khác cũng sẽ không đồng ý. Các người hãy tự lo liệu lấy. Diệp Phàm xin cáo từ, chúng ta hậu hội vô kỳ. Ngươi đến làm gì? Đi ngang qua đây, cảm nhận được Huyền Thiên Tông bùng nổ trận chiến cấp thiên tượng. Thất Tông chúng ta đồng khí liên trì, tiểu đệ ta đương nhiên phải đến trợ giúp. Ngươi đến xem Huyền Thiên Tông ra trò cười sao? Lôi Đình sư huynh bị thương rồi, tiểu đệ có đan dược vừa lấy được từ bí cảnh, huynh mau dùng đi, cũng coi như người có lòng. Sư huynh, người giết Lôi Đình. Linh Nguyệt, ngươi còn nhớ lúc đến Chính Dương Tông kiêu ngạo như thế nào không? Sao bây giờ một câu cũng không nói ra được? Ta vẫn thích bộ dạng kiêu ngạo của ngươi. Ngươi hấp thụ linh khí từ huyết nhục, lại sa vào ma đạo. Ngươi là địch với toàn bộ tu sĩ thiên hạ, Nam vực Thất Tông sẽ không tha cho ngươi. Ngươi còn tưởng là năm đó sao? Ta bây giờ đã nửa bước chân bước vào bán thần cảnh. Đạo của ta mới là chính đạo. Nếu ngươi còn không thần phục ta, ta nhất định sẽ tự tay diệt Huyền Thiên Tông của ngươi. Chủ nhân, ngài thật lợi hại, khiến ta và sư tôn đều không chịu nổi. Tiết Nhi cái miệng nhỏ này không chỉ trên giường lợi hại, xuống giường cũng hầu hạ ta rất tốt. Học hỏi đồ đệ ngươi cho kỹ đi. Chủ nhân, ngài đừng giận mà. Sư tôn ta là lần đầu tiên, khó tránh khỏi sẽ hơi ngại ngùng. Tuyết Nhi, đợi ta bắt được Diệp Phàm, để Diệp Phàm hầu hạ ngươi thế nào? Thật sao chủ nhân? Ta và Diệp Phàm đó không đội trời chung. Mong vương ban cho ta công pháp ma đạo, ta nhất định thay chủ nhân tự mình bắt Diệp Phàm. Ta nhất định phải nghiền nát Diệp Phàm, xương cốt tan thành mây khói, hồn phách tiêu tan, vĩnh viễn không được siêu sinh. Được, cho phép. Trước tiên hãy trông chừng sư phụ ngươi cho ta, bản tọa còn phải đến Long Tượng Tông gặp mặt Nam Cung Cảnh.
Tông chủ, Lăng Vân Thiên, ngươi sa vào ma đạo, chỉ có thể làm anh hùng nhất thời, sớm muộn gì cũng sẽ bị phản phệ. Nam Cung sư huynh, huynh hà tất tốn nhiều lời như vậy? Tông chủ, Diệp Phàm, Linh Nhi, các người tránh ra. Diệp Phàm, Linh Nhi, các người tránh ra. Các người mau đi đi, Lăng Vân Thiên. Cuối cùng cũng tới. Ngươi làm tông chủ ta bị thương, tàn sát tông môn của ta nhất định phải nghiền nát ngươi thành từng mảnh. Vậy thì đến đi. Thất Hỏa Sở Thiên Quyết, Nguyên Ảnh Kiếm Vũ, quá chậm. Ngươi mang theo Diệp Phàm và Linh Nhi, sau này có cơ hội thì báo thù cho ta. Cửu Huyền binh giải. Cái gì? Hy vọng của Long Tượng Tông đều ở trên người các ngươi. Đi, ngươi tưởng tự bạo linh thể là có thể làm ta bị thương sao? Ngươi cũng đừng hòng trốn khỏi trận pháp của ta. Tông chủ, Nam Cung Cảnh, ngươi không thể mãi giam cầm ta. Diệp Phàm, sau này ngươi chính là tông chủ của Long Tượng Tông. Nơi nào có ngươi, nơi đó chính là Long Tượng Tông. Tông chủ, đừng để Tông Vương hy sinh vô ích, đi. Diệp Phàm, rồi sẽ có một ngày ta sẽ hút cạn công lực của ngươi, giúp ta đăng thiên thành thần. Tông Vương thật sự đã không còn nữa sao? Tông Vương vì giúp chúng ta kéo dài thời gian, một mình cưỡng ép thúc giục Long Tượng bí pháp, đã binh giải nhập luân hồi rồi. Đều tại ta. Chuyện này cũng không thể trách ngươi. Lăng Vân Thiên nhập ma đạo, lấy ngàn vạn sinh linh làm dưỡng phận, tiến giai nhanh chóng không ai sánh bằng. Người đó đã là thiên tài trong các thiên tài rồi. Cận bán thần cảnh này, chỉ bằng thiên tượng không mịch liên thủ là có thể đối kháng sao? Lẽ nào chúng ta không còn cách nào khác chế ước hắn sao? Hiện tại xem ra là không còn rồi. Ta có cách. Ta muốn đi luyện hóa Cửu U Mịch Liên. Ta có cách. Ta muốn đi luyện hóa Cửu U Mịch Liên. Cái này tuyệt đối không được. Ngươi bây giờ là tông vương của chúng ta, cũng là hy vọng cuối cùng của chúng ta. Cửu U Mịch Liên đó mê hoặc lục thức, thật sự quá nguy hiểm. Diệp Phàm, ta đã mất tông chủ, ta không muốn mất người nữa. Thiên hỏa và mịch hỏa tương sinh tương khắc. Từ lần trước, tông chủ cầu được một tia mịch hỏa đó, ta đã có dự cảm ta và Cửu U Mịch Liên đó rồi sẽ có một trận chiến. Cho nên không phải là nhất thời xúc động. Chuyến này ta có 6 phần nắm chắc, nhưng mà Linh Nhi, tin ta nhất định sẽ luyện hóa mịch hỏa, đích thân báo thù cho tông vương. Diệp Phàm, ngươi thật sự quyết định rồi sao? Được. Vậy chúng ta hộ pháp cho ngươi. Long Tượng Chân Quyết, Cứu Lệnh Chấn Hồn. Chỉ có thời gian một nén hương, phải nhanh. Bát Nhã bí pháp, Long Tượng Phiên Thiên Ấn. Tiếp theo, phải xem bản lĩnh của Diệp Phàm rồi. Nhóc con nhân tộc, ta đã đoán được ngươi sớm muộn gì cũng sẽ quay lại. Ngươi chính là Cửu U Mịch Liên. Mịch Liên chỉ là ngoại tướng của ta. Ngươi có thể gọi ta là U Mịch Địa Hỏa. Bất kể ngươi là Cửu U Mịch Liên hay là U Mịch Địa Hỏa, lần này đến đây ta chỉ có một mục đích, chính là luyện hóa ngươi. Ăn nói ngông cuồng. Diệu Nhật Đại Đế, không biết Diệp Phàm thế nào rồi? Có thật sự luyện hóa mịch liên không? Yên tâm đi, Diệp Phàm có đại khí vận trong người, hắn nhất định sẽ thành công. Nhưng mà chuyện mà ngài vừa nói, chuyện này ngươi đừng từ chối nữa. Loạn thế đã đến, ta có thực lực không mịch đỉnh phong này, nhưng lại không có công pháp thủ đoạn tương ứng. Ta muốn
hay là đem thân thể này tu vi chuyển cho ngươi, có thể giúp người vượt lôi kiếp, vào thiên tượng cảnh. Vì chấn hưng Long Tượng Tông ta ra một phần sức. Ngươi sao lại là Diệu Nhật Đại Đế? Diệu Nhật Đại Đế tính là gì? Tuy rằng ta vốn chỉ là một tia nguyên linh của hắn, nhưng đã sớm thoát ly chế của lão bất tử kia, tu thành U Hạo Địa Hỏa. Bây giờ chỉ cần luyện hóa Huyền Ly Thiên Hỏa trong ngươi, Huyền Ly Thiên Hỏa liền có thể thiên nhân hợp nhất rồi. U Mịch Nhiếp Hồn. Tiền bối, thật sự không chịu giúp ta sao? Tiền bối, thật sự không chịu giúp ta sao? Bớt nói nhảm. Luyện hồn trận. Diệu Nhật lão tặc, đây chính là báo ứng của ngươi. Sao có thể? Ngươi một thiên tượng cảnh, sao lại có linh lực hùng hậu như vậy? Phá vỡ Hạo hóa U hồn trận của ta. Tiền bối, không biết ngài đã từng nghe qua mảnh vỡ phù tang. Ngươi ngay cả cái cây ma linh của cây cổ thụ cong queo kia đều luyện thành. Lúc này ta nên nói ngài biết quá nhiều rồi, hay là biết quá muộn đây? Thất Hỏa Phạm Thiên Quyết. Đông Phương Diệu Nhật, đây chính là đồ đệ tốt mà ngươi thu. Dược lão, thành rồi. Vì sao tu vi của ông lại mất hết? Linh Nhi đâu? Ta không sao. Ta chỉ là đem thân tu vi này chuyển cho Linh Nhi, tạm thời cảm thấy không thoải mái. Nhưng Linh Nhi không sao, cũng đã đột phá thiên tượng cảnh. Ta để nàng đi dò la tin tức rồi. Linh Nhi cũng đột phá rồi. Diệp Phàm, ngươi ra rồi. Ngươi luyện hóa Cửu U Mịch Liên rồi. Chuyện này nói ra thì dài, quay đầu lại sẽ nói rõ với các người tình hình bên ngoài thế nào. Lăng Vân Thiên sau khi thoát khốn, tế long tượng thất thập nhị phong. Ngoại trừ những đệ tử tinh người kia, những người khác không một ai may mắn thoát khỏi, tất cả đều thành chất dinh dưỡng của hắn. Cái gì? Sau chuyện này, Lăng Vân Thiên thông báo cho 5 tông khác đến Chính Dương Tông tham gia Phong Thần Đại Điển, sợ rằng đây là kế của hắn. Hắn là muốn mượn cơ hội này để đem các tu sĩ chính đạo nam vực khác bắt hết. Lăng Vân Thiên, ngươi phạm phải tội tày trời như vậy, cho dù ngươi phá cảnh thành thần, ta cũng phải khiến người thân hình câu diệt. Ta cùng ngươi đi. Dược lão, đợi ta thu thập Lăng Vân Thiên đại ma đầu kia, sẽ đến đón ngài về Long Tượng Tông, phải cùng Linh Nhi hào hào tu luyện. Chuyến đi này phải sai chuyển càn khôn, tiếu ngạo thương khung. Diệp Phàm, bản tôn đợi ngươi đã lâu rồi. Năm đó trên Huyền Thiên Tông chưa diệt được ngươi, hôm nay nhất định phải khiến ngươi trả máu bằng máu. Mộ Dung Thiên Tuyết, ngươi không xứng. À lại cũng đột phá thiên tượng cảnh rồi. Xem ra huyết tế đại trận này cũng có một phần quả. Không muốn chết thì mau gọi Lăng Vân Thiên cút ra đây. Chỉ bằng ngươi cũng muốn gặp chủ nhân sao? Trước tiên từ trong tay ta sống sót đã rồi nói. Vĩnh Dạ Ma Điển, kiếm phá hư không. Cái gì? Mộ Dung Thiên Tuyết lại cũng tu thành pháp tướng nguyên thần rồi.
Tiết Nhi, cô vất vả rồi, nên nghỉ ngơi một chút thôi. Chủ nhân. Lăng Vân Thiên. Khí tức này, sao lại có cảm giác còn mạnh hơn cả bán thần cảnh thì sao chứ? Lăng Vân Thiên, ngươi vì tư dục cá nhân mà tàn sát tất cả đệ tử Long Tượng Tông ta, còn thiết lập huyết tế đại trận, coi tính mạng trăm vạn người ở Nam vực ta như cỏ rác. Ngươi đáng chết vạn lần. Diệp Phàm, đây chính là khác biệt giữa ngươi và ta. Những gì ta làm chẳng qua là hợp sức của trăm vạn người để thoát khỏi gông cùm của thế gian này. Chẳng phải cũng là một loại tiến bộ sao? Ngươi, sự sách đời sau sẽ chỉ ca ngợi sự vĩ đại của ta. Đúng sai phải trái, trời đất tự có công đạo. Ngươi không thể ngăn được chính đạo thiên hạ, miệng lưỡi thế gian. Ngươi không thể ngăn được chính đạo thiên hạ, miệng lưỡi thế gian. Nếu một người cười ta, thì giết một người. Trăm người cười ta, thì giết trăm người. Vạn người cười ta, thì giết vạn người. Nếu cả thiên hạ đều cười ta, thì ta sẽ giết sạch thiên hạ. Ta chính là thiên đạo. Mất trí rồi, ta nhất định phải giết người. Đến đây đi Diệp Phàm. Bổn đế đã đợi người rất lâu rồi. Vạn Long Quy Tông. Hóa ra chỉ có chút bản lĩnh này thôi, phàm nhân nhỏ bé cũng dám thách thức thiên đạo. Nếu ngươi thật sự là thiên đạo, thì ta sẽ nghịch thiên mà hành. Nam vực trải qua nhiều năm, cuối cùng cũng trở lại cuộc sống bình thường. Lăng Vân Thiên à Lăng Vân Thiên, sở hữu đan phương, hiệu quả hơn cả huyết tế đại trận, mà ngươi lại không biết sử dụng. Đáng đời ngươi chết. Diệp Phàm, ngươi cứ chờ đó. Ta sớm muộn gì cũng sẽ tìm người báo thù.